Chào các bạn, chào mừng các bạn đến với buổi hướng dẫn Enscape 4.1 dành cho SketchUp. Như đã nói buổi hôm trước thì mình đã nói buổi hôm nay thì mình sẽ bắt đầu hướng dẫn về cái chuỗi series làm về vật liệu trong Enscape. Buổi đầu tiên trong buổi hướng dẫn thì mình sẽ giới thiệu tổng thể về cái công cụ edit vật liệu trong Enscape. Đó là cái công cụ này, Enscape Material Editor. Cái công cụ này là cái công cụ thứ tư và là công cụ cuối cùng trong những cái bốn thanh công cụ chính lớn mà mình đã nói ở cái buổi đầu tiên. Công cụ này cực kỳ quan trọng. Khi bạn mở cái công cụ này lên thì nó sẽ hiện cái bảng này. Bên này là các danh sách vật liệu có trong cái file SketchUp, còn bên này là cái nơi chỉnh các thông số của từng loại vật liệu mà chúng ta cần tùy chỉnh. Cái này là tìm nhanh, bạn đặt tên rồi bạn tìm nhanh, tìm trong này cũng được. Cái ba gạch ngang này khi bạn nhấp vào nó sẽ hiện ra hai cái mục. Cái mục này nó cho bạn import vật liệu từ cái vật liệu mặc định có sẵn của Enscape là trong mục này thì mình đã nói rồi. Vật liệu này nó không có đẹp mấy cho nên mình ít sử dụng, cho nên cái này bạn chỉ biết vậy thôi. Bạn nào muốn sử dụng thì cứ import bằng cái này vào. Cái thứ hai là nó import những cái bộ file mà cái đuôi này là đuôi chấm này, mà những cái tab với cái đuôi là chấm mat pkg này. Cái này là cái đuôi viết tắt của cái chữ material package. Có nghĩa là một cái định dạng mà lưu trữ cái vật liệu của Enscape, giống như bên Vray cũng có đó. Hình như mình nhớ là VRMat đó sao. Còn bên Enscape là cái này, thì khi bạn tạo vật liệu xong bạn xuất ra một cái file, một cái tab thì nó sẽ ra cái đuôi như vậy. Cái này là xuất file đây này, xuất cái tab ra đây này. Cái tab nó sẽ lưu trữ tất cả những các map của những cái thông số mà chúng ta đã thiết lập. Nó lưu vô trong một cái file luôn nha các bạn. Khi nào cần dùng thì bạn import vào lại thôi. Còn cái này là thay thế cái vật liệu này bằng cái vật liệu trong cái Enscape library này, material này. Thì mình ít dùng cái đó cho nên bỏ qua, không có sử dụng. Thì mình nói lại, có nghĩa là nếu mà bạn import bằng cái này bạn lấy cái tab mà cái đuôi của mat này bạn import vào thì cái tab đó nó sẽ nằm ở trong danh sách này luôn, và cái tên của cái tab là cái gì thì ở này nó hiển thị là như vậy. Còn nếu mà bạn import, bạn chọn cái vật liệu này mà bạn import nó vào để bạn import nó vào thì nó giữ cái tên này, nhưng mà nó thay thế, nó lấy cái thông số của cái file, cái tab đã lưu đó để thay thế vào trong này. Nó khác nhau vậy nha bạn, nó khác nhau vậy chứ không có gì cả. Cái này là xuất ra để lưu trữ cái tab với cái đuôi đó, cái này là import vào lại nếu mà muốn sử dụng. Mình thì mình xuất ra những cái tab nó nhiều lắm, ví dụ như kính nè, tường nè, inox nè, sắt nè, gỗ nè, thì mình xuất ra để mình sau này mình cần mình import vào lại cho nó nhanh thôi, chứ đâu có ai mà ngồi mà ví dụ như kính làm đúng lần, inox làm đúng lần, vàng hay là kim loại cũng làm đúng lần, import vào cho nó nhanh. Hay là bạn thấy những cái bộ vật liệu nào đẹp sử dụng nhiều thì bạn ngồi bạn làm, bạn căn chỉnh xong rồi bạn xuất ra, bạn lưu những cái tab với cái đuôi như vậy. Khi nào cần dùng bạn chỉ cần load một phát là nó vào ngay. Để mình làm cái buổi vật liệu hôm sau về vật liệu tường sơn nước thì mình sẽ thử cho các bạn xem. Mình sẽ xuất ra một cái file rồi mình import vào lại như thế nào. Nó cũng đơn giản nhưng mà đây là cái tính năng mà hầu như là sẽ sử dụng nhiều để lưu trữ, cũng như là chọn những cái mà đã thiết lập tốt rồi đó, cần lưu trữ thì dùng tính năng này thôi. Còn ở dưới đây là cái bánh răng. Cái này thì là cái nơi lưu trữ của các cái vật liệu, cái texture mà khi mình đây này nó có nói này, tất cả những vật liệu đi import vào thông qua cái thư viện vật liệu hay là qua những cái tab mà cái đuôi này thì nó sẽ được cất giữ ở đây. Có nghĩa là nếu bạn có một cái người khác cho bạn một
cái vật liệu mà được thiết lập sẵn này. Khi bạn import vào á, thì nó sẽ lưu trữ những cái texture đó, những cái texture này vào trong cái thư mục này. Cái này thì nó là khi mà thay đổi những cái thiết lập này thì sẽ không còn hiệu lực hiển thị những cái vật liệu đi import vào trước đó này. Thì tốt nhất là các bạn giữ nguyên đi, giữ nguyên cái này. Mình cũng không có đụng chạm với cái này nhiều, biết vậy thôi. Chỉ có một số bạn mà làm công ty group, nhóm vậy, làm chung trên một file thì nên tạo ra cái file này trước và lưu trữ ở cái máy chủ, để những người khác khi sử dụng thì nó lưu trên đó hết. Vậy thôi, cũng không quan trọng đâu. Rồi qua tới cái mục quan trọng nhất đây. Cái mục này là cái mục để mà tùy chỉnh edit vật liệu đây. Trong này nó cho chúng ta tất cả là 8 mục, 8 loại vật liệu. Trong đó có 7 loại vật liệu đã là rất là rõ. Còn cái đầu tiên là cái chung cái là những cái vật liệu nào mà không nằm trong những cái dạng đặc thù này thì mình sẽ dùng cái thiết lập chung này để mình thiết lập cho nó. Ví dụ trong này không có gạch này, không có sơn nước này, không có vải này, nhiều lắm, nhiều cái loại lắm, thì chúng ta dùng cái này để chúng ta thiết lập. Thì mình nói về cái chung trước. Mấy cái khác nó cũng dạng như vậy thôi, nhưng mà nó tùy chỉnh cái cách sắp xếp một chút để cho chúng ta dễ làm hơn thôi, chứ không có gì. Rồi cái chung thì nó gồm 4 mục. Mấy cái kia thì nó thêm có bớt có thôi chứ không có gì đâu. Thì khi đi vào làm chi tiết á, thì mình mở rồi mình làm rồi mình sẽ hướng dẫn thêm. Thì bữa hôm nay mình nói tổng thể thôi. 4 mục. Cái mục đầu tiên á là albedo. Mục này á, thì nó cho chúng ta load cái map hiển thị của nó đó. Cái map hiển thị, cái map albedo á. Cái map này thì hiển thị màu sắc cũng như là các vân rồi đó, giống như map vải rồi đó. Hay là giấy dán tường ấy, hiển thị cái màu sắc hiển thị của cái vật liệu khi bạn load cái này vào á. Nó là cái này này. Nó là cái map này này. Map này này. Thì khi bạn load vào á thì nó hiển thị trên cái tường của mình luôn. Cái map nó như thế nào nó hiển thị trên đây y chang vậy. Trong này thì nó có một số cái tính năng thay đổi màu sắc, hoặc là pha màu, trộn màu cho cái map hiển thị. Còn cái thứ hai đó là hai map. Cái này thì cái mục này nó cho chúng ta điều chỉnh cái độ lồi lõm của bề mặt. Lồi lõm ít hay nhiều thì tùy vào cái map mà chúng ta lựa chọn. Boom, normal, displacement. Từ trên dưới thì càng xuống dưới thì cái độ lồi lõm nó càng mạnh. Thì cái này chắc mấy bạn cũng biết thôi. Nếu mà làm 3D thì mấy phần mềm 3D thì nó cũng tương nhau thôi à. Chỉ là Enscape thì nó sử dụng các map nó ít hơn, nó không có nhiều như là những cái phần, nó không có sử dụng được nhiều những cái phần mềm khác. Chính vì vậy cho nên nó mới đơn giản. Ở đây thì mình sử dụng một cái map normal, tăng lên hay giảm xuống thì cái bề mặt của nó tăng lên thì bề mặt của nó nổi cộm nhiều hơn, còn giảm xuống thì ngược lại. Cứ đi vào chi tiết thì bạn sẽ hiểu. Bây giờ mình nói tổng thể thôi. Còn cái thứ ba đó là reflection. Cái này là cái mục mà cho chúng ta thiết lập về những cái phản xạ của bề mặt. Có thể sử dụng map cũng được, hoặc là sử dụng thông số của cái mặc định Enscape cũng được. Cái này là groundness này, cái mức độ phản xạ của nó này, độ nhám hay không này. Cái metallic, cái này thì khi nào dùng kim loại mới dùng tới. Còn cái này specular, cái này thì thường để 50% mặc định thôi. Chỉ có một số loại vật liệu thì tăng lên, cũng có cái giảm xuống. Cái này là giống như là cái chỉ số mà nó nói cái lượng mà tia sáng nó phản xạ từ cái bề mặt của phản chiếu á, bị chiếu á, thì giống như là càng tăng lên thì cái lượng tia sáng nó phản xạ là nó càng nhiều, thì hình ảnh hiển thị rõ nét hơn. Giống như kính ngoại thất như vậy, chúng ta tăng lên để cho cái hình ảnh phản xạ nó nét. Còn nếu bạn giảm xuống cái hình ảnh phản xạ nó sẽ giảm lại. Ví dụ như vải vóc đồ thì nó phản xạ cái hình ảnh thì tia sáng nó phản xạ lại rất là thấp, cho nên bạn có thể kéo xuống để cho vải vóc một chút cho nó chân thật hơn. Còn không thì thôi bạn không biết, cứ để mặc định 50%, chỉ trừ một số cái đặc biệt thôi. Một số cái đó thì khi nào đi vào làm chi tiết á, thường là vật liệu á, thì mình sẽ nói thêm.
Còn cái cuối cùng là transparency, cái này là cái độ trong suốt. Cái này thì giống như độ trong suốt của vật liệu, giống như kính nó có độ trong suốt này, nước có độ trong suốt này. Rồi ví dụ như những cái vật liệu lá cây á, thì cũng sử dụng cái tính năng này. Còn lại thì đa phần ít sử dụng đụng tới cái tính năng này lắm. Chỉ một vài vật liệu mà cần tới cái tính năng này. Chung quy lại là nó sẽ có 4 cái mục lớn chính khi mà thiết lập cũng như là điều chỉnh các thông số vật liệu trong SCAPE. Rồi 7 cái này thì mình nói sơ qua. Cái này là vải, cái này là thảm. Nó tùy chỉnh một xíu thôi. Có cái nó bỏ đi, ví dụ như là độ trong suốt nó bỏ đi nè, nó thêm một cái mục setting cho vải, cho thảm. Còn cái này là sơn xe. Cái này là sơn xe. Sơn xe thì nó còn có 3 mục thôi. Cái này là lá, xuyên sáng, rèm xuyên sáng đều dùng cho cái mục này. Cái này thì đủ hết 4 mục này. Nó giống như thiết lập chung này. Cái này là kính. Cái này là cỏ. Này là cỏ. Cái này là vật liệu xuyên sáng. Cái vật liệu phát sáng, giống như bóng đèn ở vậy đó. Bạn muốn làm vật liệu phát sáng thì vật liệu cho bản thân nó phát sáng kia, nó bật á, đèn downlight á, nó bật sáng á, thì phải dùng dùng cái loại vật liệu này cho nó. Còn cái này là nước. Nước nói chung là trừ 7 loại vật liệu nào mà nằm trong cái này á, thì chúng ta sẽ sử dụng cái chung để chúng ta thiết lập. Còn lại nếu mà vật liệu nằm trong cái những cái thiết lập này á, chung này á, thì bạn phải đưa nó đúng về những loại vật liệu này thì bạn thiết lập nó mới chính xác được. 8 mục này, nhớ là 8 mục này. Cái nào mà nằm trong những cái này thì sử dụng cái này để mà thiết lập. Còn không nằm trong 7 cái danh mục này thì sử dụng cái thiết lập chung để thiết lập. Nhớ cái chỗ này. Rồi một cái lưu ý nữa, thì buổi hôm nay thì mình nói sơ tổng thể vậy thôi. Một cái lưu ý nữa là khi mình copy file SketchUp qua cái máy khác á, thì bạn nhớ là copy cả vật liệu, những cái map phụ theo này, như map 2 map này, reflection cũng vậy, phải copy theo, chứ không thôi mà qua máy khác á, nó chỉ nhận đúng cái map Everdo thôi, còn những cái map khác nó không có nhận đúng cái map Everdo thôi. Khi mà cho nên copy cái file là copy cả cái map khác, còn không thì thôi bạn phải xuất ra cái dạng file MTA này qua mấy cách bạn import vào lại. Rồi buổi đầu tiên nó chỉ có đơn giản thế vậy. Qua buổi hôm sau thì mình sẽ hướng dẫn các bạn làm về vật liệu tường. Sẽ làm 5 loại vật liệu tường thông dụng, làm xong rồi lưu trữ, lần sau sử dụng là chỉ có import vào lại thôi. Buổi hôm nay đến đây kết thúc. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi kênh. Các bạn nếu mà cảm thấy những kiến thức mình chia sẻ mà có hữu ích hãy đăng ký kênh để mình có động lực mình làm ra những video hấp dẫn hơn, gửi tới chia sẻ những kiến thức mà mình biết, cũng như là những cái tài liệu mà mình có để chia sẻ các bạn. Rồi, cảm ơn các bạn, chào tạm biệt.